Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tại sao bánh cuốn tráng chảo đậy bằng giấy chống dính lại ngon hơn đậy bằng nắp? Đó là câu hỏi của nhiều cô bác, anh chị và các bạn thắc mắc. Nên hôm nay Hana xin làm clip này để giải thích rõ với cô bác, anh chị và các bạn. Đây là bánh cuốn tráng chảo với bột tàng mì Hana chia sẻ cách đây khoảng 6 tháng. Công thức này thì dùng bột khoai tây, Hana chia sẻ cách đây 2 tháng. Và đây là công thức làm hoàn toàn từ bột năng và bột gạo, Hana chia sẻ cách đây khoảng 3 ngày. Với tất cả các công thức, Hana đều sử dụng chảo và đậy bằng giấy chống dính mà Hana hay nói là giấy nến. Khi mà mình đậy giấy nến lên mặt bột, phần hơi nước thoát ra không được, nên giữ lại trên mặt bánh. Vì vậy, cô bác, anh chị và các bạn có thể thấy mặt bánh luôn mịn mượt và đặc biệt rìa bánh không bị khô, giống như mình đậy bằng nắp. Đây là cách làm Hana cảm thấy bánh ngon nhất, nhanh nhất. Thành phẩm bánh mỏng, mềm và mịn giống như mình tráng bằng nồi hơi. Rất thích hợp cho những cô bác, anh chị và các bạn ở nước ngoài không có nồi tráng. Sau khi quét dầu xong, cô bác, anh chị và các bạn đặt tấm giấy nến lên. Mình ấn nhẹ để cho phần giấy nến này lấy hết phần dầu thừa trong chảo. Một là mình chống dính cho phần giấy nến. Hai là trong chảo không còn dầu nhiều, vì vậy mình tráng bánh mỏng, đều và đẹp. Nếu giấy nến mình không chống dính kỹ thì phần bột dính vào giấy, mình lấy ra bánh bị biến dạng, không được đẹp. Nếu mà mình đậy nắp, hơi nước thoát ra ngoài. Vì bánh tráng rất mỏng nên mặt bột sẽ bị khô và nứt. Nếu mình tráng dày, bánh sẽ ăn không ngon. Nhiều cô bác, anh chị và các bạn nói bột năng nhiều hơn bột gạo, ăn sẽ bị đầy bụng. Trước kia, tráng bánh bằng chảo đậy nắp, không dùng giấy nến, phần bánh bị dày. Hana ăn cảm giác cũng giống như vậy. Nhưng sau khi đổ bánh mỏng hơn và thay thế nắp bằng giấy nến, thì Hana cảm thấy bánh mềm mượt, ăn ngon, không bị đầy hơi. Và Hana cũng giải thích thêm tại sao mình khuấy bột sạch lại, cho dầu ăn vào khuấy đều, sau đó mới thêm phần nước. Vì nếu mà mình không làm như vậy, bột lỏng khi cho dầu ăn vào, dầu và nước sẽ tách rời nhau, phần dầu nổi lên mặt nước. Dầu và bột không được hòa quyện với nhau, khi đổ bánh, bánh sẽ bị cứng, không được mềm mại. Do đó, mình sẽ cho dầu ăn vào khuấy đều dầu và bột trước, sau đó mới cho hết phần nước còn lại vào. Vậy là Hana đã giải thích mọi thắc mắc của cô bác, anh chị và các bạn. Tại sao Hana làm bánh cuốn tráng chảo hay đậy bằng giấy nến? Và tại sao mình phải cho dầu vào bột xong mới cho thêm nước? Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống.